God has been working in Cambodia, and what used to be known as the killing fields is now often referred to as the living fields. This is a map of Cambodia, and today in Cambodia there's more than 2,000 churches, and that's what each of these dots on the map represents, is a church in Cambodia. So when we first went to Cambodia, there were only around 10 churches left in the country, and now there's more than 2,000. Mảnh đất Campuchia không còn là mảnh đất tang thương chết chóc nữa, nhưng bây giờ nó là mảnh đất đã có hơn 2.000 nhà thờ. Khi quý vị nhìn trên bản đồ, những cái chấm chấm đó là những cái địa phận của những nhà thờ, 2.000 nhà thờ ở Campuchia bây giờ. We work in northeast Cambodia. I just want to share a couple pictures of where we work. Hai vợ chồng tôi được Chúa dùng trong cái thành phố đông bắc của Campuchia. Tôi xin chỉ cho quý vị vài cái hình. We work in an area where the minority people, the hill tribes, and this is actually taken about 20 years ago. But if you look just to the left, my house is right under the word Ratnakiri is where I live today. And Quinn's husband Doug has been there before. Khi quý vị nhìn thấy cái hình này là cái hình đã chụp 20 năm trước, và cái tỉnh mà hai vợ chồng tôi đã phục vụ Chúa, quý vị nhìn bên trái thì quý vị sẽ thấy cái căn nhà nhỏ nhỏ mà căn nhà đó chúng tôi đã cư ngụ, và anh Đức Nguyễn đã có một phái đoàn, dẫn một phái đoàn đến đó thăm chúng tôi. And the hill tribe people are not Buddhists, they are animists, and so that means they sacrifice animals to the spirits. They're always in fear of the spirits and hoping the spirits will make them keep them from getting sick and make them more wealthy. This is a buffalo sacrifice that happened around my neighborhood. Tôi hầu việc Chúa ở một cái tỉnh này, họ không phải là người tin về Phật giáo, họ có cái đạo của họ là họ đạo animist, và họ tin rằng họ dùng những con trâu này, họ giết những con trâu để dùng những con trâu đây để thỏa hiệp với những thần linh mà họ nghĩ là sẽ cứu họ qua những cơn bạo bệnh. And this is a cashew nut. I just want to show you where I live. They grow many cashew nuts. Tons and tons and tons of cashew nuts, and actually they export many of them to Vietnam. Và tôi cho quý vị thấy cái hình mà của những cái hạt đậu ở đây là những hạt đậu cashew mà họ hạt đều mà họ. We live near Gia Lai province in Vietnam, near Pleiku. When we first came to that province in 1996, there were no Christians, 130,000 people, no Christians. This is a pastor's training that we have today, and today there are over 50 churches, and they come together, the church leaders come together for training twice a year with us, and so this was a pastor's training in 2018. Khi chúng tôi đến đó năm 1996 thì không có một cái trường đào tạo mục sư, nhưng bây giờ đã có trường đào tạo mục sư. Quý vị nhìn trên hình là cái trường đào tạo mục sư vào năm 2018, và bây giờ họ đã đào tạo và có được hơn 50 hội thánh. So I just want to share a little bit about why it's important for us to think about God's plan for the nations. You know, if you look at the Bible is one story about God bringing all the nations of the world to Himself. Tôi muốn cho quý vị biết là tại sao Chúa của chúng ta muốn chúc phước cho tất cả những dân tộc. God created all people, all human nation, and as you know, we all sinned though. We've all fallen away from Him. Chúa tạo dựng nên con người, và sau đó con người phạm tội. So what did God do? God had a plan to solve this problem, and God called a man named Abraham, and He said, "Go from your country and your kindred and your father's house." And at the end of the verse, He said a promise to Abraham. He said, "All the families of the earth will be blessed through you." Lời kêu gọi của Chúa được chép trong Sáng Thế Ký chương 12 từ câu 1 đến câu 3. Abraham được Chúa chọn. Đức Giê-hô-va phán với Abraham: hãy ra khỏi quê hương, bà con, thân tộc và nhà cha của con để đi đến vùng đất. Ta sẽ chỉ cho con, ta sẽ làm cho con thành một dân lớn. Ta sẽ ban phước cho con, làm rạng rỡ danh con, và con sẽ thành một nguồn phước. Ta sẽ ban phước cho người nào chúc phước con, nguyền rủa kẻ nào nguyền rủa con. Mọi dân trên đất sẽ nhờ con mà được phước. So God had a plan, even from the time of Abraham. God had a plan to reach all the nations around Israel and to see Israel living as an attractive people, living in holiness and blessing, different from other countries, different from other people. Chúa đã có chương trình cho con người ngay từ buổi đầu. Chúa đã chọn Abraham làm việc đó. And you can see there are many peoples who spoke different languages who lived around Israel.
and who saw Israel and learned about the Creator God through Israel. I just list some of the nations in the Bible there that had experience with Israel. Như quý vị biết là Chúa có chương trình và rất là nhiều dân tộc được ảnh hưởng bởi dân Israel. Điển hình tôi đã cho trên ấy là chúng ta thấy dân tộc Canaan, Philippines, Hethit, Moab, Ai Cập, Babylon, Assyria, Pharisee, Parthan, Medi, Elamite và Roman. Yeah. And even today, God now as His church, we're His people. As His church, God wants us to live an attractive, contagious lives, living in holiness and blessing before the peoples of the whole earth. Và cho đến bây giờ Chúa cũng muốn chúng ta làm điều đó. And so, I'm sure you're all familiar with Matthew 28:19, that Jesus gave the Great Commission to us to go and make disciples of all nations, right? I just wanted to say a little bit about that word, all nations. So the word all nations in the original Greek language of the Bible is the word pantata ethne. And that word pantata ethne, panta, all, ethne, people groups. It's where we get our English word now, ethnic these days. And so the command for us to make disciples was for all people groups, all languages, all of the peoples on this earth, of which there are 7,000 different languages on this earth. Chúa đã cho chúng ta một đại mạng lệnh như trong lời của Chúa chương 28 câu 19. Chúa muốn chúng ta hãy đi dạy dỗ muôn dân. Muôn dân không phải là có một vài đất nước thôi, muôn dân tất cả là có tất cả những nhóm người trên thế giới. Và bây giờ là có 7.000 ngôn ngữ trên thế giới. So God wants us to reach all of them. And you know, and if you look in the book of Acts, Paul, he went to Greece and he was standing in Athens, in the city of Athens, and he was looking around him and he saw all the idols, all the gods of the Greek people. And it says that his heart was provoked within him. His heart was convicted. He felt sad to see that. Sứ đồ Phaolô khi đến Athens thì ông đã như lời của Chúa chép trong Công vụ chương 17 câu 16. Bây giờ Phaolô cũng đợi Sila và Timôthê tại thành Athens. Ông tức giận khi thấy thành phố đầy dẫy những hình tượng. Vậy ông biện luận với người Do Thái và dân ngoại theo Do Thái vào nhà trong hội, cũng như với những người qua kẻ ngoài văn trường mỗi ngày. Did you know that there are 7 billion people on this earth today? And did you know that only 2 billion of them cannot worship Jesus like we're worshiping Him here today? Because they can't do that. It's not possible in their own language and in their own culture. They have no Bible in their language. They have no churches worshiping in their language, no pastors, no Bible schools or seminaries, and no Christian media in their language. Quý vị có thể tưởng tượng là bây giờ trên quả địa cầu đã có 7 tỷ người, nhưng trong 7 tỷ người đó chỉ có 2 tỷ người có thể thờ phượng Chúa, nhưng họ cũng có những sự thiếu thốn là có những số người họ không có được kinh thánh trong ngôn ngữ của họ, họ không có mục sư, họ không có nhà thờ, không có trường đào tạo kinh thánh. So, how about you? Is your heart provoked like Paul's heart was when you hear that? Do you feel sad for the people who cannot worship God? Trong thâm tâm của quý vị có cảm thấy được cái sự khiêu khích trong cái con tim của mình về những cái người mà không có những cơ hội thờ phượng Chúa như quý vị hay không? I'd like to share just a little bit then about the Vietnamese people in Cambodia. Tôi chia sẻ với quý vị về người Việt Nam của quý vị đang cư ngụ ở Campuchia. So as I mentioned, we don't work actually with Vietnamese in Cambodia, although we see them in our town as well. There are some Vietnamese living. But this is a map of Cambodia, and the red part is the part of Cambodia where most of the Vietnamese live. So high concentration in the red area. Quý vị nhìn trên bản đồ quý vị thấy cái đó là cái bản đồ của Campuchia, và khi cái bản đồ tô hình đỏ đó là cái địa phận mà dân tộc Việt Nam cư ngụ ở đó. And that there are a total of 815,000 Vietnamese, almost 1 million Vietnamese living in Cambodia today, they estimate. But you know, of those, there's only about 1,300 of them are believers, are Christians. That's 0.15%, less than 1%, very small number.
Theo thống kê cho biết là đã có 815.000 người Việt Nam cư ngụ ở Campuchia, nhưng trên con số đó chỉ có 1.300 người Việt Nam biết về Tin lành, thì quý vị thấy là cái đó là một con số rất là nhỏ, chỉ là 0,15% mà thôi. And I believe God might have a plan for you, some of you sitting here today, or someone you know, to be involved in helping to reach the Vietnamese in Cambodia for Christ. Tôi tin rằng Chúa có chương trình cho quý vị ngồi ở đây, tôi tin là Chúa có chương trình đó. Một ngày không xa, tôi hy vọng là quý vị có thể làm được điều đó. You might say, oh, how could God use me? I could never do that. I just came here as a refugee to America. God couldn't have a plan for me to go back. Well, I think my wife said that one time too. Quý vị 30 years ago. Quý vị có thể ngồi đây nói là tôi nghĩ là Chúa làm sao có chương trình cho tôi được. Tôi chỉ đến nước Mỹ định cư, chỉ là một người tị nạn muốn sống trên mảnh đất của quê hương thứ hai mà thôi. Nhưng quý vị biết, vợ tôi cũng nói điều đó cách 30 năm trước, nhưng mà quý vị đâu có biết là Chúa đã có chương trình cho cô. So I want to show a short video of two friends of mine in Cambodia. These are two missionaries in Cambodia that work together with us. And I want you to think about it as you watch the video. How might God use you? You know, not everybody is going to go, but some of you might pray for them. Some of you might give financially to support and help this work. And some of you might go and visit, even short trip. Tôi muốn chia sẻ với quý vị một cái video về hai người con cái Chúa đã được Chúa đưa dẫn đến Campuchia. Một cô là người Việt Nam, còn một cô bên tay phải là một người là người Hòa Lan. Và quý vị làm sao quý vị có thể cộng tác với họ, quý vị có thể cộng tác với họ qua tài chánh, hay là quý vị có thể cầu nguyện cho họ, và biết đâu trong tương lai quý vị cũng nên đến thăm họ để họ có được sự ủng hộ tinh thần. Handout about the Vietnamese people in Cambodia that has some information on it. And there's also a prayer letter. And this is a prayer letter written by the young Vietnamese lady who was in that video. Ở cái bảng ngoài sau có hai cái bài báo, một cái là nói về sự cầu nguyện và một cái là nói về chương trình chi tiết về những việc mà hai giáo sĩ này đang hầu việc Chúa bên đó. Xin quý vị lấy đọc để hiểu thêm. And if any of you would like to contact them by email, I'll give the email address to the pastor here, and you can contact him, and he can provide that for you if you want to contact them and be involved with them. Nếu quý vị muốn cộng tác với họ thì quý vị có thể liên lạc với họ qua email. Tôi sẽ đưa cái email của họ qua mục sư của quý vị. Nếu quý vị muốn thì quý vị sẽ liên lạc với mục sư để nhận cái email đó. So thank you very much. God bless Cảm ơn you. quý vị. Xin Chúa ban phước. Tạ ơn Chúa cho chúng ta có một cơ hội thật là quý báu để quan tâm tới công việc truyền giáo, và chúng ta cũng đã nghe lời chứng rất là sống động từ hai đầy tớ của Chúa. Và tôi cũng ao ước, mong muốn rằng những cái cảm xúc này nó sẽ không có qua đi nhanh chóng, nhưng mà nó cũng sẽ để lại ở trong chúng ta những cái điều gì đó và cho chúng ta để có thể đi tới những cái hành động.